Cho một bàn tay thật lớn á. Đây xin giới thiệu nha, cái này là một cái do đặc biệt là người em gái em dâu, hai chị em càng ngày càng thương nhau hơn và có nhiều cái đồng hành với nhau. Đây là cô Hồng Dung, là biên đạo của cái múa này. Những chương trình mà chi tiết là cô rất là tuyệt vời.
Kế đây là 10 chị trăm năm của em, tức chừng 50 năm thôi. Có nhiều chuyện để kể nhưng mà kể sau. Đây là Thiên Nga. Đây là vợ của mục sư. Là cũng là người rất là dễ thương ha. Đây là Lý Lan. Còn cô này rất đặc biệt. Hồi xưa là kình nhau lắm đó, tại vì em chồng mà ai ưa. Nhưng mà có chuyện gì cô cũng sẵn sàng giúp đỡ hết. Tên là Kiều Mỹ. Cho xin một tay lớn nha. Hôm nay cảm ơn nhiều. Đang chuẩn bị câu giờ tại ông xã chưa ra được đó mà. Thành ra bây giờ trong lúc chờ đợi ông xã thì mình không biết làm cái gì đó, cho nên tạm ông xã bây giờ chuẩn bị ra rồi, bây giờ mời mấy chị vào chút cũ nhé.